Trong nhiều năm, tàu khu trục Type 055 của Trung Quốc được xem là bước tiến lớn của hải quân nước này, chủ yếu đảm nhiệm vai trò phòng không hạm đội và chỉ huy các nhóm tác chiến mặt nước. Nhưng cách nhìn đó đang dần thay đổi khi xuất hiện thông tin Type 055 phóng thử thành công tên lửa siêu vượt âm EG-20 từ hệ thống ống phóng thẳng đứng trên bong tàu. Đây không chỉ là một phép thử công nghệ, mà là dấu hiệu cho thấy con tàu này đang được nâng cấp vai trò, từ một tàu hộ tống hạng nặng trở thành nền tảng tấn công chiến lược trên biển. Khi một tàu chiến mặt nước có thể mang và khai hỏa tên lửa siêu vượt âm chống hạm, những khái niệm quen thuộc về vùng an toàn của tàu sân bay và hạm đội lớn buộc phải xem xét lại. Type 055 trong bối cảnh đó không còn đơn thuần là tàu khu trục cỡ lớn, mà trở thành một yếu tố có khả năng làm thay đổi cách các cường quốc tính toán sức mạnh trên đại dương. Theo dõi hồ sơ quân giới để tiếp tục phân tích vì sao Type 055 đang được xem là một trong những quân bài nguy hiểm nhất của Hải quân Trung Quốc hiện nay. Trong phần lớn chiều dài lịch sử hiện đại, Hải quân Trung Quốc tồn tại với một nghịch lý rõ ràng, tốc độ phát triển nhanh nhưng trần năng lực chiến lược thấp. Từ cuối thập niên 1990 đến khoảng năm 2010, Trung Quốc liên tục hạ thủy tàu mới, số lượng tàu khu trục và hộ vệ tăng đều qua từng năm. Tuy nhiên, phần lớn các tàu này đều nằm trong khoảng lượng giãn nước 4.000 đến 6.000 tấn, được thiết kế tối ưu cho nhiệm vụ phòng thủ vùng biển gần, hộ tống ven bờ và thể hiện diện khu vực. Chúng phù hợp với một hải quân đang lớn lên, nhưng chưa đủ cho một hải quân muốn kiểm soát không gian đại dương rộng lớn. Bước sang thập niên 2010, khi Trung Quốc bắt đầu đặt tham vọng vượt ra ngoài chuỗi đảo thứ nhất, những giới hạn này bộc lộ rất nhanh. Một tàu chiến mặt nước cỡ trung có thể hiện đại, có radar tốt, có tên lửa mạnh, nhưng nó vẫn bị bó chặt bởi kích thước thân tàu. Kích thước quyết định mọi thứ, lượng nhiên liệu mang theo, thời gian hoạt động liên tục trên biển, độ ổn định trong sóng lớn, khả năng gánh radar cỡ lớn, khả năng cấp điện cho hệ thống chỉ huy, và quan trọng nhất là khả năng đóng vai trò trung tâm cho cả một đội hình. Đây là những thứ không thể vá bằng nâng cấp nhỏ lẻ. Trước khi Type 055 xuất hiện, con tàu lớn nhất và hiện đại nhất của Hải quân Trung Quốc là Type 052D. Với lượng giãn nước đầy tải khoảng 7.500 tấn, Type 052D đã là bước tiến lớn so với thế hệ trước. Nhưng khi đặt cạnh các tàu tuần dương Mỹ lớp Ticonderoga, có lượng giãn nước từ 9.800 đến hơn 10.000 tấn, khoảng cách không chỉ là vài nghìn tấn thép, đó là khoảng cách về tư duy sử dụng tàu chiến. Một tàu 10.000 tấn có thể làm những việc mà tàu 7.500 tấn không bao giờ làm được cùng lúc, dù công nghệ có hiện đại đến đâu. Sự chênh lệch này trở nên đặc biệt nghiêm trọng khi Trung Quốc chính thức bước vào kỷ nguyên tàu sân bay. Tàu Liêu Ninh được đưa vào hoạt động thử nghiệm năm 2012, tiếp đó là tàu Sơn Đông biên chế năm 2019. Một tàu sân bay có lượng giãn nước hơn 60.000 tấn không thể tồn tại hiệu quả nếu xung quanh nó chỉ là các tàu hộ tống cỡ trung. Trong học thuyết hải quân hiện đại, một cụm tác chiến tàu sân bay cần ít nhất một tàu chiến mặt nước hạng nặng đủ sức đảm nhiệm phòng không khu vực, chỉ huy tác chiến và phân phối hỏa lực cho toàn bộ đội hình. Nếu thiếu con tàu này, tàu sân bay sẽ trở thành mục tiêu lớn nhưng được bảo vệ không tương xứng. Trung Quốc hiểu rất rõ bài toán đó. Việc Mỹ duy trì các tàu tuần dương lớp Ticonderoga trong hơn 40 năm không phải ngẫu nhiên. Dù các tàu này đã cũ, Hải quân Mỹ vẫn phải giữ lại một số chiếc vì chúng đảm nhiệm vai trò mà tàu khu trục thông thường không thể thay thế hoàn toàn. Trung Quốc không muốn lặp lại sai lầm của việc vá víu bằng các tàu nhỏ hơn. Họ chọn cách đi thẳng vào phân khúc tàu chiến mặt nước hạng nặng, và Type 055 là kết quả trực tiếp của lựa chọn đó. Ngay từ khâu thiết kế, Type 055 đã được định hình như một tàu vượt chuẩn khu trục. Với chiều dài khoảng 180 m và lượng giãn nước đầy tải ước tính từ 12.000 đến 13.000 tấn, Type 055 lớn hơn Type 052D khoảng 60 đến 70%. Con số này không chỉ tạo ra khác biệt về hình thức mà mở ra toàn bộ không gian chiến thuật mới. Một thân tàu 12.000 tấn cho phép mang theo nhiều nhiên liệu hơn, kéo dài tầm hoạt động lên khoảng 5.000 hải lý, tương đương các tàu tuần dương Mỹ. Điều này có nghĩa là Type 055 có thể duy trì hiện diện dài ngày ở Tây Thái Bình Dương, Ấn Độ Dương hoặc các tuyến hàng hải xa bờ mà không cần phụ thuộc quá nhiều vào tàu tiếp tế. Kích thước lớn cũng đồng nghĩa với độ ổn định vượt trội. Trong hải chiến hiện đại, độ ổn định không chỉ để đi biển êm mà là điều kiện bắt buộc để vận hành radar mảng pha cỡ lớn, duy trì theo dõi mục tiêu chính xác trong điều kiện biển động. Một tàu càng lớn, càng ít bị ảnh hưởng bởi sóng gió, càng giữ được chất lượng cảm biến trong thời gian dài. Đây là điểm mấu chốt khiến Trung Quốc không thể tiếp tục dựa vào tàu cỡ trung nếu muốn nâng cấp năng lực kiểm soát chiến trường. Hệ động lực của Type 055 cũng phản ánh rõ yêu cầu này. Con tàu sử dụng cấu hình tua bin khí COGAG với 4 động cơ QC280, tổng công suất ước tính hơn 150.000 mã lực. Công suất này không chỉ đủ để đạt tốc độ tối đa khoảng 30 hải lý trên giờ, mà quan trọng hơn là tạo ra dư địa điện năng lớn. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, điện năng chính là nhiên liệu cho radar, hệ thống chỉ huy, liên kết dữ liệu và các thiết bị điện tử phức tạp. Một con tàu thiếu điện năng dư thừa sẽ tự khóa mình trong giới hạn công nghệ hiện tại. Một chỉ dấu rõ ràng khác cho thấy Type 055 được thiết kế để giải bài toán chiến lược dài hạn là hệ thống phóng thẳng đứng. Với 112 ống phóng, gần gấp đôi Type 052D, Type 055 không chỉ tăng số lượng đạn mang theo, mà còn tăng đáng kể khả năng linh hoạt cấu hình. Quan trọng hơn, kích thước ống phóng lớn hơn cho phép tích hợp những loại vũ khí mà tàu khu trục cỡ trung không thể mang.
Điều này khiến Type 055 trở thành một nền tảng mở, có thể tiếp tục được nâng cấp trong suốt vòng đời 30 đến 40 năm mà không cần thay đổi thiết kế cơ bản. Nhìn từ góc độ này, Type 055 không phải là câu trả lời cho một mối đe dọa cụ thể tại một thời điểm cụ thể. Nó là lời giải cho bài toán căn bản, làm thế nào để Hải quân Trung Quốc thoát khỏi giới hạn của lực lượng ven bờ và bước vào sân chơi của các hải quân viễn dương thực thụ. Việc Trung Quốc đã biên chế ít nhất 8 chiếc Type 055 và tiếp tục đóng thêm cho thấy đây không phải là thử nghiệm hay phô trương, mà là một quyết định chiến lược đã được khóa chặt. Type 055 vì thế cần được nhìn nhận như một cột mốc, không phải một sản phẩm đơn lẻ. Nó đánh dấu thời điểm Trung Quốc chấp nhận trả chi phí lớn để đổi lấy năng lực kiểm soát biển xa, thứ mà không một hải quân nào có thể đạt được nếu thiếu tàu chiến mặt nước hạng nặng. Và chính từ nền tảng này, những vai trò nặng ký hơn của Type 055 trong cấu trúc hạm đội Trung Quốc mới bắt đầu thực sự hình thành. Nếu phần 1 lý giải vì sao Trung Quốc buộc phải đóng Type 055, thì đến phần 2, câu hỏi quan trọng hơn xuất hiện, Trung Quốc đã đóng con tàu này theo tư duy nào? Bởi Type 055 không chỉ lớn hơn các tàu khu trục trước đó. Nó được thiết kế như một nền tảng chiến lược dài hạn, nơi kích thước, kết cấu và dư địa nâng cấp quan trọng hơn rất nhiều so với việc tối ưu cho một nhiệm vụ cụ thể tại một thời điểm cụ thể. Trong chiến tranh hải quân hiện đại, kích thước không còn là yếu tố phụ như nhiều người từng nghĩ. Kích thước thân tàu quyết định trực tiếp khả năng tồn tại và tiến hóa của một chiến hạm trong suốt vòng đời 30-40 năm. Một con tàu đóng ra chỉ để phù hợp với công nghệ hiện tại sẽ nhanh chóng lỗi thời. Ngược lại, một con tàu được thiết kế với dư địa lớn sẽ có khả năng tiếp nhận những hệ thống chưa tồn tại tại thời điểm nó được hạ thủy. Đây chính là triết lý cốt lõi phía sau Type 055. Với chiều dài khoảng 180 m và lượng giãn nước đầy tải từ 12.000 đến 13.000 tấn, Type 055 không chỉ lớn hơn Type 052D mà còn tiệm cận và thậm chí vượt nhiều tàu tuần dương hiện đại. Lượng giãn nước lớn mang lại 3 lợi thế nền tảng, không gian, ổn định và dư địa năng lượng. 3 yếu tố này kết hợp lại tạo nên khả năng gánh hệ thống mà các tàu cỡ trung không thể có, dù công nghệ có tiên tiến đến đâu. Trước hết là không gian. Một thân tàu lớn cho phép bố trí các khoang rộng hơn cho nhiên liệu, hậu cần, trung tâm chỉ huy và các hệ thống kỹ thuật. Type 055 có thể mang theo lượng nhiên liệu đủ để duy trì hoạt động liên tục trên biển khoảng 5.000 hải lý, tương đương các tàu chiến mặt nước hạng nặng của Mỹ. Điều này cho phép con tàu không chỉ tham gia các nhiệm vụ ngắn ngày, mà còn duy trì hiện diện dài hạn ở các vùng biển xa như Tây Thái Bình Dương hay Ấn Độ Dương, nơi việc tiếp tế không phải lúc nào cũng thuận lợi. Tiếp theo là độ ổn định. Trong môi trường biển động, một tàu càng lớn thì biên độ dao động càng nhỏ. Điều này không chỉ giúp thủy thủ làm việc hiệu quả hơn, mà quan trọng hơn là duy trì chất lượng hoạt động của các hệ thống cảm biến và chỉ huy. Radar mảng pha cỡ lớn, các hệ thống theo dõi đa mục tiêu và liên kết dữ liệu đều đòi hỏi nền tảng ổn định để hoạt động chính xác. Một tàu nhỏ hơn có thể mang radar hiện đại, nhưng khi gặp biển động kéo dài, hiệu suất sẽ suy giảm đáng kể. Type 055 được thiết kế để giảm thiểu vấn đề này ngay từ đầu. Yếu tố thứ 3 và ngày càng quan trọng là năng lượng. Hải chiến hiện đại không còn chỉ tiêu thụ nhiên liệu để chạy động cơ. Phần lớn năng lượng trên tàu chiến ngày nay được dùng cho radar, hệ thống điện tử, máy tính, liên kết dữ liệu và các hệ thống tự động hóa. Type 055 sử dụng cấu hình động cơ tua bin khí COGAG với 4 động cơ QC280, mỗi động cơ có công suất ước tính khoảng 38.000 mã lực. Tổng công suất hơn 150.000 mã lực không chỉ đảm bảo tốc độ tối đa khoảng 30 hải lý mỗi giờ, mà còn tạo ra nguồn điện dư thừa rất lớn. Nguồn điện dư thừa này chính là khoảng trống tương lai mà các nhà thiết kế hướng tới. Khi các hệ thống mới xuất hiện, radar mạnh hơn, máy tính xử lý nhanh hơn, hoặc các thiết bị điện tử tiêu thụ nhiều năng lượng hơn, Type 055 không cần phải đại tu toàn bộ cấu trúc. Con tàu đã được thiết kế sẵn để hấp thụ những nâng cấp đó. Đây là điểm khác biệt căn bản giữa một tàu chiến đóng để dùng ngay và một tàu chiến đóng để tiến hóa. Kết cấu thân tàu và thượng tầng của Type 055 cũng phản ánh tư duy nền tảng này. Thượng tầng liền khối, bề mặt nghiêng, hạn chế chi tiết lộ thiên không chỉ nhằm giảm tín hiệu radar, mà còn tạo điều kiện bố trí các hệ thống lớn một cách gọn gàng và hiệu quả. Không gian bên trong được tối ưu để chứa các trung tâm chỉ huy, phòng máy và khoang kỹ thuật mà không ảnh hưởng đến độ ổn định tổng thể. Điều này đặc biệt quan trọng với các tàu chiến mặt nước hạng nặng, nơi mỗi thay đổi nhỏ về phân bổ trọng lượng đều có thể ảnh hưởng đến khả năng đi biển. Một dấu hiệu rõ ràng cho thấy Type 055 được thiết kế như một nền tảng mở là hệ thống phóng thẳng đứng. Với 112 ống phóng, không chỉ số lượng tăng lên so với thế hệ trước, mà kích thước ống phóng cũng lớn hơn đáng kể. Điều này cho phép con tàu mang nhiều loại vũ khí khác nhau, kể cả những loại có kích thước và yêu cầu kỹ thuật vượt chuẩn khu trục thông thường. Quan trọng hơn, điều này cho phép thay đổi cấu hình vũ khí theo nhiệm vụ mà không cần thay đổi thiết kế cơ bản của con tàu. Khi nhìn vào vòng đời dự kiến 30 đến 40 năm của Type 055, có thể thấy rõ Trung Quốc không xem đây là giải pháp tạm thời. Trong khoảng thời gian đó, công nghệ chiến tranh hải quân chắc chắn sẽ thay đổi sâu sắc, từ cảm biến, liên kết dữ liệu cho tới vũ khí. Một con tàu không có dư địa nâng cấp sẽ nhanh chóng trở thành gánh nặng. Type 055 được thiết kế để tránh kịch bản này bằng cách chấp nhận chi phí lớn ngay từ đầu để mua lấy khả năng thích nghi về sau. Vì vậy, Type 055 không nên được nhìn nhận như một tàu khu trục lớn. Nó là một nền tảng chiến lược trên biển, nơi kích thước,
kết cấu và năng lượng được ưu tiên để phục vụ khả năng tiến hóa lâu dài. Chính tư duy nền tảng này mới là điều khiến Type 055 trở nên đáng chú ý, thậm chí đáng lo trong mắt các đối thủ. Bởi một khi nền tảng đã tồn tại, mọi thứ được đặt lên trên nó trong tương lai chỉ còn là vấn đề thời gian. Trong nhiều thập niên, hải chiến thường được hình dung như cuộc so kè hỏa lực, ai có tên lửa xa hơn, ai bắn nhanh hơn, ai mang nhiều đạn hơn. Nhưng thực tế của chiến tranh hải quân hiện đại đã thay đổi sâu sắc. Ngày nay, ưu thế không còn nằm ở phát đạn đầu tiên, mà nằm ở khả năng kiểm soát toàn bộ không gian tác chiến trước khi phát đạn đó được bắn ra. Chính trong bối cảnh này, vai trò thực sự của Type 055 mới bộc lộ rõ ràng. Một tàu chiến mặt nước hạng nặng không còn được đánh giá chỉ bằng số lượng tên lửa nó mang theo, mà bằng khả năng nhìn thấy, hiểu được và điều phối mọi thứ xung quanh nó. Trong một môi trường biển rộng lớn, nơi mục tiêu có thể xuất hiện ở khoảng cách hàng trăm km, việc phát hiện sớm chỉ là bước đầu. Điều quan trọng hơn là khả năng ghép nối thông tin, phân loại mối đe dọa và đưa ra quyết định đúng thời điểm. Type 055 được thiết kế để đảm nhiệm chính vai trò đó. Khác với các tàu khu trục cỡ trung vốn chủ yếu tập trung vào tự vệ hoặc hộ tống gần, Type 055 được định hình như một trung tâm chỉ huy nổi. Điều này thể hiện ngay từ cách bố trí không gian bên trong. Con tàu có đủ diện tích và điện năng để duy trì các trung tâm chỉ huy lớn, nơi dữ liệu từ nhiều nguồn khác nhau được xử lý đồng thời. Không chỉ dữ liệu từ chính con tàu, mà còn từ các tàu khác trong đội hình, từ máy bay, từ phương tiện không người lái và từ các hệ thống trinh sát ngoài đường chân trời. Trong chiến tranh hiện đại, việc nhìn thấy không còn phụ thuộc hoàn toàn vào cảm biến của một nền tảng đơn lẻ. Một tàu chiến mạnh là tàu có thể nhận thông tin từ nhiều hướng, nhiều tầng, sau đó tổng hợp thành một bức tranh thống nhất. Type 055 được phát triển để làm đúng điều đó. Khi một con tàu có thể xử lý khối lượng dữ liệu lớn trong thời gian ngắn, nó không chỉ phản ứng với tình huống, mà còn định hình cách tình huống diễn ra. Điều này dẫn tới một thay đổi quan trọng trong cách sử dụng lực lượng. Thay vì mỗi tàu tự tìm mục tiêu và tự chiến đấu, Type 055 cho phép Hải quân Trung Quốc tổ chức tác chiến theo hướng tập trung hơn. Con tàu này có thể đóng vai trò bộ não, trong khi các tàu khác trong đội hình trở thành cánh tay. Trong một nhóm tác chiến mặt nước, sự tồn tại của một tàu chỉ huy mạnh giúp giảm đáng kể sự chồng chéo nhiệm vụ, đồng thời tăng tốc độ ra quyết định. Khả năng kiểm soát này đặc biệt quan trọng trong các kịch bản đối đầu cường độ cao, nơi thời gian được tính bằng giây. Khi nhiều mục tiêu xuất hiện đồng thời, từ máy bay, tên lửa cho đến tàu mặt nước, việc phân loại và ưu tiên mối đe dọa trở thành bài toán sống còn. Một tàu chiến thiếu năng lực xử lý thông tin sẽ nhanh chóng bị quá tải, dù hỏa lực có mạnh đến đâu. Type 055 được thiết kế để tránh kịch bản đó, bằng cách ưu tiên năng lực xử lý và chỉ huy ngay từ nền tảng. Một điểm ít được chú ý nhưng rất quan trọng là khả năng hoạt động độc lập ở cấp độ chỉ huy. Trong nhiều tình huống, việc triển khai tàu sân bay không phải lúc nào cũng phù hợp vì chi phí chính trị và quân sự quá lớn. Khi đó, một tàu chiến mặt nước hạng nặng có khả năng chỉ huy độc lập trở thành công cụ cực kỳ linh hoạt. Type 055 có thể đảm nhiệm vai trò trung tâm cho một nhóm tàu mặt nước mà không cần sự hiện diện trực tiếp của tàu sân bay, qua đó mở rộng đáng kể lựa chọn chiến lược cho Trung Quốc. Ở góc độ tâm lý và răn đe, khả năng kiểm soát chiến trường còn mang ý nghĩa sâu sắc hơn hỏa lực thuần túy. Một đối thủ có thể chấp nhận đối đầu với một con tàu mạnh, nhưng sẽ dè chừng hơn nhiều khi phải đối đầu với một con tàu có khả năng nhìn thấy và theo dõi mọi chuyển động của mình. Khi đối phương không biết mình đang bị theo dõi từ khi nào, ở khoảng cách bao xa và ở cấp độ nào, áp lực tâm lý sẽ gia tăng đáng kể. Type 055 trong vai trò trung tâm kiểm soát tạo ra chính loại áp lực đó. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là Type 055 không tự mình thay đổi cục diện chiến tranh hải quân. Sức mạnh của nó chỉ phát huy đầy đủ khi được đặt trong một hệ thống tác chiến rộng lớn hơn, nơi các nền tảng khác bổ trợ cho nhau. Tuy nhiên, chính sự xuất hiện của Type 055 cho thấy Hải quân Trung Quốc đã tiến tới một giai đoạn mới, từ việc tập trung vào từng con tàu riêng lẻ sang việc xây dựng năng lực kiểm soát không gian biển ở cấp độ hệ thống. Khi nhìn lại toàn bộ quá trình phát triển, có thể thấy Type 055 là bước chuyển từ tư duy tàu chiến sang tư duy hệ thống chiến tranh trên biển. Trong tư duy đó, hỏa lực chỉ là một phần của câu chuyện, phần còn lại và ngày càng quan trọng chính là khả năng kiểm soát thông tin, kiểm soát nhịp độ và buộc đối phương phải phản ứng theo cách mình mong muốn. Và chính ở điểm này, Type 055 trở thành một quân bài chiến lược, ngay cả khi nó chưa bắn một phát đạn nào. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, điều quan trọng nhất cần rút ra là Type 055 không phải là một con tàu được sinh ra để gây chiến, mà là một con tàu được sinh ra để thay đổi cách các cường quốc phải suy nghĩ về chiến tranh trên biển. Trong hải chiến hiện đại, những gì đáng sợ nhất thường không nằm ở khoảnh khắc tên lửa rời bệ phóng, mà nằm ở giai đoạn trước đó, khi đối phương buộc phải điều chỉnh đội hình, thay đổi kế hoạch và chấp nhận rủi ro cao hơn chỉ vì sự hiện diện của một năng lực mới. Type 055 chính là hiện thân của kiểu sức mạnh đó. Nó không mang dáng dấp của một vũ khí thần kỳ có thể tự mình quyết định thắng bại. Thay vào đó, nó là sản phẩm của một tư duy chiến lược dài hạn, nơi kích thước, nền tảng, năng lượng và khả năng kiểm soát được ưu tiên hơn những giải pháp ngắn hạn. Trung Quốc không đóng Type 055 để giải quyết một mối đe dọa cụ thể tại một thời điểm cụ thể, mà để tạo ra một công cụ có thể thích nghi với nhiều kịch bản khác nhau trong suốt vài thập kỷ.
Điều này lý giải vì sao Type 055 gây chú ý ngay cả khi nó không tham gia vào bất kỳ cuộc xung đột nào. Một tàu chiến mặt nước hạng nặng có khả năng làm trung tâm chỉ huy, duy trì hiện diện dài ngày ở biển xa và gánh các hệ thống thế hệ mới sẽ buộc các đối thủ phải tính toán lại mọi kịch bản tác chiến. Khi một con tàu có thể nhìn xa hơn, hiểu nhanh hơn và điều phối tốt hơn, ưu thế không còn nằm ở phát đạn đầu tiên mà nằm ở việc ai buộc ai phải phản ứng. Từ góc độ này, Type 055 không chỉ là bước tiến về kỹ thuật mà là dấu mốc về tư duy. Nó đánh dấu thời điểm Hải quân Trung Quốc chuyển hẳn từ logic phòng thủ mở rộng sang logic kiểm soát không gian biển. Trong logic đó, mỗi con tàu không còn được đánh giá đơn lẻ mà được xem như một mắt xích trong hệ thống tác chiến lớn hơn. Type 055 là mắt xích then chốt, nơi thông tin hội tụ, quyết định được hình thành và nhịp độ chiến trường được định hình. Điều khiến các đối thủ thực sự phải dè chừng không phải là việc Type 055 mang bao nhiêu tên lửa, mà là việc nó tồn tại như một nền tảng mở. Trong vòng đời dự kiến 30 đến 40 năm, con tàu này có thể liên tục được nâng cấp, tích hợp các hệ thống mới và đảm nhiệm những vai trò mà hôm nay còn chưa được công khai đầy đủ. Khi nền tảng đã đủ lớn và đủ ổn định, giới hạn duy nhất còn lại là ý chí và nguồn lực của quốc gia sở hữu nó. Tuy nhiên, cũng cần nhìn nhận một cách tỉnh táo, Type 055 không tự động đảm bảo ưu thế tuyệt đối cho Trung Quốc. Hiệu quả thực sự của con tàu này phụ thuộc vào cách nó được sử dụng, vào khả năng phối hợp với các lực lượng khác và vào trình độ con người vận hành nó. Một con tàu mạnh đặt trong một hệ thống yếu sẽ không phát huy hết giá trị, nhưng ngược lại, một con tàu mạnh nằm trong một hệ thống ngày càng hoàn thiện sẽ trở thành chất xúc tác làm thay đổi cán cân. Điều đáng chú ý hơn cả là tốc độ và sự nhất quán. Việc Trung Quốc không dừng lại ở một hoặc hai chiếc Type 055 mà tiếp tục đóng thêm và đưa chúng vào biên chế, cho thấy đây không phải là thử nghiệm mà là lựa chọn chiến lược đã được khóa chặt. Khi số lượng tăng lên, những năng lực mà Type 055 đại diện sẽ không còn là ngoại lệ mà trở thành một phần quen thuộc của môi trường an ninh trên biển. Nhìn về phía trước, Type 055 có thể không phải là điểm kết thúc mà là điểm khởi đầu. Nó mở ra một giai đoạn mới, nơi Hải quân Trung Quốc sở hữu những công cụ đủ sức định hình cách các nước khác triển khai lực lượng trên đại dương. Trong giai đoạn đó, chiến tranh có thể vẫn chưa nổ ra, nhưng luật chơi đã thay đổi. Và trong mọi cuộc cạnh tranh chiến lược, kẻ buộc người khác phải chơi theo luật mới luôn nắm lợi thế lớn nhất. Ở góc độ này, Type 055 không chỉ là một con tàu, nó là tín hiệu cho thấy Trung Quốc đã sẵn sàng bước vào cuộc chơi dài trên đại dương, một cuộc chơi mà kết quả không được quyết định trong một trận đánh, mà trong nhiều năm điều chỉnh, thích nghi và thử thách lẫn nhau. Và chính điều đó mới là lý do khiến Type 055 trở thành một yếu tố không thể bỏ qua trong mọi phân tích về tương lai của cán cân hải quân khu vực và thế giới.